nhân kỷ niệm 20 năm thành lập hệ thống Sài Gòn Ô Tô. Với những kết quả đạt được ngày hôm nay, tôi xin bày tỏ lòng biết ơn và tri ân sâu sắc đến quý vị lãnh đạo sáng lập và quý vị lãnh đạo tiền nhiệm đã đặt nền móng đầu tiên trong quá trình hình thành và phát triển của hệ thống Sài Gòn Ô Tô. We'll be right back.
mà tôi đã chọn, những năm tháng dài kia đã chứng minh người đã qua gian nguy.